Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức bánh bao với lại cách pha bột mới mà mình có thể dùng bột mì đa dụng hay là bột bánh mì đều được. Và trong video Diễm cũng chia sẻ rất kỹ cái cách mình ủ bột nè, nhồi bột, rồi mình canh mình hấp làm sao để cho bánh thiệt là ngon, không có bị hư. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bao tần này với Diễm nha. Công thức này mình dùng bột mì đa dụng như vậy để cho bánh thật là xốp và không dùng bột nổi đó, thì Diễm có ở đây là 60g sữa tươi. Cái này là sữa tươi lạnh, tức là Diễm lấy ngay từ trong tủ lạnh ra. Diễm cho vào trong lò vi sóng và mình hâm 30 giây nha. Mình thấy sữa lúc này nó nóng nè, rờ vào nó nóng ấm tay. Thì mình cho vào đây 5g đường cát và mình khuấy cho đường cát nó tan hoàn toàn nha. Khi mà mình khuấy xong đường tan thì cái hỗn hợp sữa này nó cũng nguội bớt chút nè. Mình cho vào đây 50g bột mì đa dụng. Bột mì thì Diễm dùng bột của Na Uy nha, cái hiệu này. Ở Việt Nam mình dùng bột mì số 11 hoặc là số 13 cũng được luôn. Cái protein của cái gói bột mì Diễm dùng là 12,1%. Men nở cho công thức này thì mình cần 3g và men không cần kích hoạt nha. Diễm dùng men lạc, dùng làm bánh mì thôi. Nếu mà mình có men ngọt mình dùng cũng được, nhưng mà thời gian ủ bột nó sẽ nhanh hơn. Trộn hỗn hợp này cho thật là đều để men nó tan, đồng thời bột mì nó cũng hút hết cái lượng sữa. Cái hỗn hợp này nó sẽ đặc và nó sệt nha, chứ không phải là khô ráo tạo thành khối bột. Đó, như vậy thì bột nó nở rất là tốt. Mình lấy cái cây quết bột đó, mình tém cái chén lại cho nó gọn. Sau đó mình dùng màng bọc thực phẩm mình đậy kín lại và mình để cái chén bột này ở nhiệt độ phòng cho nó nghỉ 30 phút để cho bột nó được nở gấp đôi. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác để mình nhồi bột. Mình cần thêm ở đây là 450g bột mì đa dụng, cũng là cái hiệu bột mì hồi nãy Diễm dùng luôn. 5g muối nha, giúp cho bột nó đậm đà và nên dùng muối nhuyễn cho nó dễ tan. Đường mình cũng dùng đường cát nhuyễn là 30g. Men nở mình cần 3g, cũng là men lạc luôn. Chất lỏng thì mình cần 180g và Diễm dùng sữa tươi không đường. Để cho bánh nhìn đẹp hơn thì Diễm cho thêm vào 1/2 muỗng cà phê cái tinh chất khoai môn này, hoặc là mình cho 1/2 muỗng cà phê tinh chất lá dứa cũng được ha. Và Diễm có thêm 40g kem tươi. Nếu mà mình không có kem tươi mình có thể thay bằng whipping cream hoặc là nước cốt dừa đều được. Và có thêm ở đây là 20g sữa chua. Sữa chua sẽ giúp cho bột nó nở tốt và nó xốp ha, rút ngắn được cái thời gian ủ bột. Và cuối cùng là 20g dầu ăn. Nếu mà mình có mỡ heo thì mình cho 20g. Cái chén bột này Diễm đã để nghỉ được 30 phút đó, mình thấy nó nở lên gấp 3 lần như vậy. Bây giờ mình lấy chén bột này, mình cho hết vào chung với lại cái hỗn hợp bột mình vừa chuẩn bị luôn. Diễm đã chia sẻ nhiều công thức bánh bao thì Diễm thấy thường cái lỗi hay gặp nhất là bánh nó không nở. Vì vậy cái phương pháp này đảm bảo là bánh nó sẽ nở tốt, tại vì mình biết được cái men nó hoạt động tốt đó. Mình cho bột vào trong máy và mình bật lên cái tốc độ thấp nha. Mình nhồi bột này trong khoảng thời gian là 10 phút. Máy Diễm có 6 số thì Diễm để số 1. Cái công suất của máy là 1700W. Bột này mình không cần nhồi lâu nha. Lúc đầu mình thấy nó hơi khô, nhưng mà mình đợi chừng 3 phút là bắt đầu mình thấy bột nó tạo thành khối như vậy. Khối bột nó sẽ chắc nhưng mà vẫn dẻo chứ không phải khô cứng ha. Cái lượng chất lỏng này Diễm làm 3 lần rồi thì Diễm thấy rất là chính xác. Để Diễm cầm bột ra cho mình xem. Đó, khối bột nó chắc, nó dẻo, không khô mà cũng không nhão nha. Và tùy nhà mình có cái dụng cụ hấp to hay nhỏ và thích cái bánh nó nhiều lớp hay không thì khối bột này mình có thể chia làm 7 hoặc 8 phần bằng nhau. Cái màu tím này thì Diễm có thử chia 7 phần bằng nhau để Diễm làm một cái bánh 7 lớp. Thì nếu mà 7 phần thì mỗi cái khối bột như vậy có trọng lượng là 120g. Mình túm bột lại nha. Túm mình lựa cái chỗ nào mướt mình để lên trên, sau đó mình túm bên dưới lại. Rồi mình xe lại tí xíu cho cái viên bột nó tròn. Như vậy thì khi mà mình cán cái miếng bột ra nó dễ tròn hơn, sẽ đều. Vậy là xong. Mình chia hết 7 cái viên bột này.
Rồi mình để ở đây cho bột nó nghỉ 15 phút nha. Thường có nhiều câu hỏi là tại sao em cán bột nó bị co giãn, tại vì bột nó chưa có nghỉ đủ, nhất là mình vo nó đó. Vì vậy sau khi vo xong mình phải đậy kín lại và mình để cho bột nghỉ. Nếu mà mình chia bột ra làm 8 phần bằng nhau thì mỗi viên bột là 105 gram. Cái này Diễm làm bằng cái tinh chất lá dứa màu xanh nè. Mình cũng vo tròn bột lại, sau đó mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy kín lại và mình cũng để cho bột nghỉ 15 phút nha. Nếu mà mình chia làm 8 phần bằng nhau thì mình sẽ làm được 2 bánh, mỗi bánh nó có 4 lớp. Trong thời gian đợi bột nghỉ thì mình đi làm cái hỗn hợp trét lên bánh. Diễm có 50 gram bơ và cái này là bơ mặn có muối ha, mình dùng bơ lạc cũng được. Và bơ nó lạnh vì vậy Diễm cho vào trong lò vi sóng 20 giây để cho bơ nó mềm. Đường thì Diễm có 75 gram đường nâu, nếu mà không có đường nâu mình dùng đường cát cũng được. Diễm có thêm ở đây là 5 gram bột mì đa dụng. Bột mì giúp cho bơ khi mà mình ủ bột và mình hấp nó không có bị chảy ra. Mình trộn cái hỗn hợp này lên cho thiệt là đều nha, đều mịn hết. Mình dùng đường nâu thì khi mà mình thoa lên bánh lúc mình cắt ra nó sẽ rõ từng lớp hơn. Bột sau khi nghỉ được 15 phút thì bây giờ mình mang ra mình cán. Và mình nên dùng cái tấm lót có cái hình tròn như Diễm như vậy mình dễ canh hơn. Thì dưới cái miếng bột là 120 gram thì mình sẽ cán cho miếng bột nó có cái đường kính là 20 cm thì Diễm thấy vừa. Mình ấn miếng bột cho nó dẹp nè, rồi mình dùng cái cây cán bột đó nhẹ nhàng mình cán cái miếng bột ra cho nó mỏng. Cái cách cán bột như vậy cũng giúp cho khi mà mình hấp xong cái bánh nó mướt, nó không có bị sần. Đó, mình nhẹ nhàng mình cán ha. Và cái rìa của miếng bột khi mà nó gần được 20 cm thì mình sẽ cán cái rìa cho nó mỏng chút. Bột mình lưu ý là lúc mình cán nó to, nhưng mà khi mà mình cầm lên thì nó sẽ co lại nha. Vì vậy cái đường kính 20 cm thì Diễm thấy rất là vừa. Rồi bây giờ mình lấy cái cây cán bột nè, mình lấy cái miếng bột lên như vậy cho nó dễ. Để cái miếng bột lên một cái tờ giấy nướng bánh nha. Rồi mình lấy cái hỗn hợp bơ đường hồi nãy đó mình thoa đều lên. Nếu mà mình làm 7 lớp thì mình chia cái hỗn hợp bơ đường này ra làm 7 phần bằng nhau. Rồi mình tiếp tục mình cán thêm một cái miếng bột nữa và mình để lên trên. Cứ như vậy lần lượt cho hết 7 cái miếng bột luôn ha. Thì cái bột màu tím này Diễm làm 7 lớp tại vì Diễm thích lớp nhiều nhưng mà thật ra lúc mà mình hấp lại bị sai, vậy chút nữa Diễm sẽ quay ở sau video cho mình coi. Đó, cứ thoa đều cái hỗn hợp bơ đường lên là được. Rồi để cái miếng bột cuối cùng là cái miếng bột thứ 7 lên trên. Lúc để lên thì mình ấn tí xíu ha, cho bột nó bám dính vào nhau nè. Mình chỉnh cái mép bên ngoài lại. Rồi bây giờ mình mang bột đi, mình để cho nó nghỉ và nó nở gấp đôi ha. Diễm cho bột vào trong cái sửng tre này luôn, đậy nắp lại và Diễm ủ nhiệt độ nhà Diễm là bây giờ 23 độ C thì 90 phút Diễm thấy bột nó nở đạt. Cái thời gian ủ bột tùy thuộc vào cái nhiệt độ nhà mình nha, mình lưu ý. Đối với lại cái miếng bột xanh này, mỗi miếng bột là 105 gram thì mình cán cái miếng bột cho nó có cái đường kính là 17,5 cm thì Diễm thấy nó vừa. Và bột xanh này mình chia ra làm 8 phần bằng nhau, vì vậy mình sẽ làm 2 cái bánh nha. Mỗi bánh là 4 lớp. Như vậy thì Diễm thấy hấp dễ dàng hơn, dễ chín nữa, nhất là cái sửng nhà Diễm nó không có được cao đó. Đó, mình cũng cán ra mỏng, cái bột này nhỏ vì vậy mình cầm lên luôn. Mình cũng lót bên dưới tờ giấy nướng bánh nè, rồi mình thoa cái lớp bơ và đường lên, thoa thiệt là đều. Sau 3 lớp thì cái lớp thứ tư mình để lên trên. Vậy là mình xong được một bánh ha. Đó, mình xem ở đây là 4 lớp nha. Và mình cũng mang bột này, mình đi mình ủ Diễm cũng cho vào cái xửng tre Diễm ủ thôi. Và Diễm cũng ủ thời gian là 90 phút. Nếu mà nhiệt độ nhà mình ấm cỡ 28 độ C thì Diễm nghĩ ủ chừng 60 phút là đạt. Để Diễm mở bột ra cho mình xem. Sau 90 phút mình thấy nó đã nở lên gấp đôi như vậy. Và nó đụng cái nắp ở trên luôn. Mình ấn vào nè. Lưu ý là mình phải kiểm tra bột trước khi mình hấp nha. Mình phải thấy nó mềm, ấn vào đàn hồi rất là nhẹ. Có khi nó không có đàn hồi lên luôn. Như vậy cái bột nó mới nở đạt được và mình hấp cái bánh nó mới xốp. Nước sôi mình cho cái xửng bánh lên và mình hấp. Cái bánh này nó cao quá đi, vì vậy Diễm phải lấy thêm một cái xửng nữa, Diễm úp ngược lại. Và Diễm hấp ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 20 phút.
Đối với lại cái bánh mà nhiều tầng như vậy và nó to, thực ra hấp rất là khó ha. Vì vậy Diễm hấp và Diễm thấy lúc mà mình lấy ra nó nở rất là đẹp luôn nha. Mình xem ở đây nè, nó căng lên chạm lên cái sừng luôn. Nhưng mà khi mình nhắc bánh khỏi cái bếp á, và mình đợi khoảng chừng 5 phút thì mình sẽ thấy ấn vào mình thấy nó vẫn rất là mềm xốp ha. Nhưng do cái bánh này nó nhiều lớp và nó to đó, vì vậy nó chưa có chín kỹ được ở bên trong. Sau 5 phút thì nó sẽ trũng xuống như vậy. Để Diễm cắt ra bên trong cho mình xem. Vì vậy Diễm lưu ý là khi mà mình hấp bánh cái lượng bột không có nên quá nhiều ha, và cái bánh cũng không có nên quá to. Như mình thấy ở đây, bột nó bớt nó đặt lại tại vì nó chưa có chín. Cái chỗ nào mà chín thì nó sẽ xốp như vậy. Bởi vậy khi mà mình hấp bánh xong mà mình nói bánh để nguội nó co lại, cũng có phần là bột nó chưa có chín kỹ nữa nha. Còn đây là cái bột mà 4 lớp, Diễm ủ được 90 phút nè. Lưu ý lúc nào mình cũng kiểm tra trước khi mình mang đi hấp. Đó, ấn vào rất là mềm mịn và đàn hồi thật là nhẹ. Nước sôi thì mình cũng cho cái xửng bánh lên mình hấp. Và dưới 4 lớp bánh và cái trọng lượng bột như vậy thì Diễm hấp ở lửa trung bình 20 phút. Thì Diễm thấy bánh chín rất là ngon. Cái bánh màu tím hồi nãy mà 7 lớp thì Diễm nghĩ nếu mình hấp 25 phút thì nó sẽ chín kỹ. Nó nở cao, nó cũng đụng cái nắp tí xíu nè. Bánh này thì mình lấy ra, mình nên đợi 10 phút, 15 phút rồi mình hãy cắt nha. Bánh này là Diễm đã để nguội được 1 tiếng rồi đó. Đó, bên trong mình thấy nếu mà chín kỹ thì nó rất là xốp luôn. Và đặc biệt nó mềm lắm, nó mềm như là bánh bông lan vậy đó. Nhìn ở đây thì mình thấy chưa có mềm nè, để Diễm cắt ra cho mình xem. Lúc mà cầm không dám cầm mạnh luôn, rất là mềm, nhưng mà thật ra nó không có bị bết ha. Do bánh bao nếu mà mình thấy nó xốp, nhưng mà khi mà mình ăn vào mình thấy nó dính răng hoặc nó bết lại thì cái bột nó hơi dư chất lỏng. Vì vậy lúc mà nhồi mình giảm lại chất lỏng như vậy là ngon. Bánh này mình cắt cái thành từng miếng như vậy ha. Nếu mà mình thích ăn chung với gà quay đồ thì mình làm lạc hơn chút, mình không cần cho cái lớp giữa có đường nhiều. Còn nếu mà mình muốn ăn bánh ngọt thì mình làm y như công thức Diễm chia sẻ. Công thức vỏ này thì mình dùng cho bánh bao có nhân cũng được luôn, nhân thịt hay là nhân ngọt đều được. Mình có thể làm nhiều rồi mình cất vào trong tủ đông đá, khi ăn thì mình hâm lại trong lò vi sóng chừng 30 giây hoặc là hấp lại 2-3 phút là bánh sẽ xốp ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bao. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.